Rồi, chào các bạn, mình là Nguyễn Hoàng Phúc từ hp4job.com. Ngày nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng phần mềm Photoshop để chúng ta làm một cái hiệu ứng là cái bầu trời đêm, chúng ta ghép sao vô. Rồi, bây giờ mình sẽ mở cái hình. Hình này có lẽ là mình sẽ sử dụng cái hình cưới ha. Hình này mình lấy trên mạng thôi, Google Image có nhiều lắm. Nếu các bạn thích thì mình sẽ đưa cái link tải kể cả cái stock này cũng như là cái hình sao này, bầu trời sao này ha. Thì đây mình sẽ đưa hai cái hình này vào trong Photoshop này, kéo thả thôi. Nếu các bạn nào xài Photoshop Portable, tức là cái Photoshop mà bỏ vô cái là chạy ngay á, thì chúng ta không có dùng cái công cụ ấy, không có dùng cái chức năng kéo thả được ha. Thì chúng ta sẽ phải vào cái file chọn Open. Thì đó, các bạn mở cái file đó lên. Đó, mở bình thường thôi chứ không có kéo thả được, nó chỉ có vậy thôi. Thì đây, khi chúng ta đã có cái hình này rồi, chúng ta sẽ đưa cái stock cái bầu trời đêm của chúng ta qua nha, cái sao nè. Thì đây, bầu trời đêm của chúng ta nó hơi tối á, chưa có sao hay là đen tối, đen thui này thì nó hơi xấu, thành ra là chúng ta sẽ phải ghép sao vô. Đó, thì bây giờ chúng ta kéo vô nè, mở lên cái đã. Đây, cái này các bạn muốn thu nhỏ phóng to nó lại, các bạn bấm Ctrl T ha, sau đó để phím Shift, chúng ta giữ cái góc này, có thể đưa lên kéo ra kéo vô, nhớ giữ phím Shift nha, để cho nó giữ cái kích thước. Thì đây, cái bầu trời sao các bạn đừng có kéo lên nhiều quá, tại vì biết là cái dải ngân hà nó không có lớn tới vậy đâu, cho nên là vừa vừa thôi. Rồi, ở đây mình có thể là mình sẽ đưa nó ra như vậy. Rồi, mình sẽ phía này, ở ngoài này có nhiều này, thì mình sẽ nhân đôi nó lên, bấm Ctrl J. Phim J là phím nằm giữa phím H, phím K đó. Thì sau đó chúng ta bấm Ctrl T và bấm chuột phải chọn Flip Horizontal. Rồi, đưa nó qua đây cái. Mục đích là để cho nó có cái sự ngẫu nhiên một chút xíu. Các bạn có thể thấy là nếu như chúng ta để nguyên như vậy mà kéo qua thì nó lại hơi có vẻ gì lặp lại. Không, là thật ra ở đây thì để lặp lại chút cũng được. Ok, rồi tương tự mình cũng Ctrl J lên một lần nữa, mình đưa qua bên này. Đưa qua bên này, cho nó dài ra chút. Rồi, mình sẽ gộp cái này lại. Mình sẽ giữ phím Ctrl hoặc là phím Command ở trên cái, nếu bạn nào xài Mac ha. Tôi bấm chuột phải và chọn là Merge Layers. Merge Layers, gom hết lại. Đó, chúng ta có cái chức năng như này. Ở đây nếu các bạn thích thì các bạn có thể bấm Ctrl T. Đó, chúng ta thu nhỏ kéo dài ra sao cho nó vừa ý. Ở đây mình sắp xếp, mình sẽ đưa nó vào cái vị trí là ngay phần đường chân trời luôn, để cho nó dễ hơn. Đây, phần đường chân trời nó ngang mà. Mình sẽ để như thế này. Có lẽ là mình sẽ để cái này qua ở giữa đi. Rồi, tiếp theo nữa chúng ta sẽ làm cho nó biến mất cái vùng màu đen. Rồi, chúng ta chuyển, đơn giản là chuyển cái này qua screen thôi. Screen, đây. Đó, thì các bạn có thể thấy là tất cả màu đen ở trên hình, cái hình màu trời chúng ta đã biến mất. Chúng ta chỉ còn lại ngôi sao, thì nó khá là dễ. Tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ tinh chỉnh nó lại cho nó vừa, nó đẹp. Ở đây các bạn có thể thấy là những cái bầu trời sao này nó cũng lấp lên những cái chi tiết ở ngoài nữa. Thành ra là mình có thể là mình sẽ lọc lại bằng cách là mà chúng ta bấm chuột phải và chọn Blending Option. Ở phần Blending Option này, ở phần Blend If ha, các bạn có thể là kéo cái phần màu trắng vô thì chúng ta lọc bớt cái phần màu trắng ở cái phần là Underlying Layer. Tức là chúng ta lọc hết những cái phần nào màu trắng ở trong cái hình ta đang chỉnh ha, nó so với hình ở dưới, phần nào màu trắng nó bỏ đi. Để cho nó đều đều, nó đẹp hơn, các bạn đè phím Alternate hoặc là phím Option nếu bạn nào xài Mac, chúng ta kéo xuống. Để chúng ta giãn cách cái khoảng, đó có thể thấy là cái phần đường viền này, cái phần đường viền này, đó nó bị hơi răng cưa. Thì các bạn đè phím Alternate là kéo ra, đó thì các bạn sẽ thấy nó rất là hợp nhau. Như vậy thì chúng ta đã làm lọc lại được và nó đã khử rất là đẹp, đó có thể thấy là những cái tia này. Các bạn nào sử dụng cái stock mà nó chất lượng cao hơn thì các bạn có thể thấy rõ hơn. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ làm cho nó trở nên nó tối hơn. Các bạn có thể thấy là ở cái stock nó tương đối nó sáng, thành ra khi chúng ta để screen á thì nó lại làm sáng cái bầu trời đêm lên. Mình không muốn như vậy, mình sẽ làm cho nó tối đi. Mình sẽ chọn vào cái adjustment layer này. Và chúng ta chọn là cái level đi, cho level. Ở đây thì chúng ta sẽ tăng giảm. Đó, các bạn có thể thấy là khi chúng ta tăng giảm á thì nó sẽ tối phần bầu trời. Tuy nhiên ở phần ở phiền phía dưới này nó cũng dính luôn. Thành ra là mình chỉ muốn chỉnh ở trong cái layer ở phía dưới, ngay phía dưới này thôi, thì mình sẽ sử dụng cái công cụ tên là Clipping Mask. Click đây cái. Rồi. Chúng ta kéo cái phần này vô thì các bạn có thể thấy là chúng ta sẽ chỉ chỉnh cái phần này thôi. Đó. Tương tự phần sáng, có thể là mình sẽ cho nó sáng hơn. Chúng ta kéo vô nó sẽ sáng hơn thôi. Nhưng mà mình nghĩ là vậy. Ok rồi, phần tối thôi. Rồi, ở phần trung bình mình sẽ đưa nó sang bên này chút xíu để cho nó hơi mờ mờ chứ đừng có sáng quá kiểu này, xấu lắm.
hơi mờ mờ vậy thôi cho nó tự nhiên. Rồi tiếp theo, chúng ta sẽ làm cho cái phần cái vùng chuyển giao này nó đẹp hơn. Trong trường hợp là nó chưa có tốt thì chúng ta có thể sử dụng cái cách như sau này. Chúng ta bấm đè phím giữ giữ phím Control ha, click vào phần dưới và click cái này layer này để chúng ta chọn hai layer. Ta bấm chuột phải và chọn group, group from layer. Đây, ok. Sau đó chúng ta tạo cái mask, tạo cái mask, layer mask hay bấm dưới thôi. Chúng ta sử dụng cái gradient tool. Click phía trên này và chọn là từ màu đen tới màu trắng. Phần chọn cái linear line và chúng ta sẽ click vào trong cái layer mask ha. Ta đưa lên chút xíu nó sẽ tẩy bớt đi. Đó, thì có thể thấy là nó sẽ chỉ áp dụng như thế thôi. Rồi xong. Đó là cái cách chúng ta add cái tức là thêm thêm cái bầu trời sao vô trong cái hình chúng ta. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi tụi này. Đừng quên like, share, subscribe và có thể bấm cái nút donate mình để ngay phía trên này để các bạn ủng hộ mình một cách tốt hơn. Rồi, chúc các bạn có một ngày giỗ tổ vui vẻ. Ủa, sao nghe nó sai sai.